Rồi sau đó dần dần thăng tiến, lúc đầu thì ngồi ở xa, action team nó nhìn nó đuổi như đuổi gà, nó bắt ngồi đâu ngồi đó cũng điên lắm. Thế là giờ gặp action team là mình hay lườm huyết họ này. Rồi sau đó thì lên được các vị trí ngồi ở giữa giữa, rồi cuối cùng là lên được trên trên, và cuối cùng thì cũng trở thành diễn giả của rất nhiều sự kiện. Và đặc biệt nhất là chúng ta được nước khác, quốc gia khác mời đến để làm diễn giả. Năm không nhớ ngoái năm kia gì đó thì Indonesia có một sự kiện rất là lớn và có mời ông sang với những diễn giả và đã chia sẻ huấn luyện thành viên của họ trong 1 ngày rưỡi liên tục. Sự kiện lớn kinh khủng nha. Indonesia là có đến 270 triệu dân, gấp 3 lần Việt Nam, và họ tổ chức một sự kiện với cái tiêu chí cực cao, tức là 5.000 điểm liền trong 5 tháng liên tục thì mới được sự kiện đó ở đảo Bali. Và sự kiện đó rất là đông, toàn quốc mà, và hiện cũng đã tham gia huấn luyện ở sự kiện đó. Sự kiện ở đây chính cái sự kiện ở cảnh thế này đấy, cái này không phải Herbalife Việt Nam tổ chức. Rồi cái này là có cái băng đeo trông nhưng mà gì đó quốc vương nước gì đó, thực ra đó là băng tuyên dương 20k, cũng ở nước ngoài, không nước nào. Một vài chia sẻ với các anh chị thêm một chút như vậy. Cái này nó phản ứng chậm, gần trưa nó đói. Không sao đâu, chúng ta đi cây nhà làm cơm thoải mái thôi. Chúng ta quan trọng nhất thì là các anh chị sau khi chia sẻ học về xong thì có doanh số không, có thu nhập không, cách không, chứ còn không cần phải quá mượt mà đâu. Muốn mượt mà nào ra Hà Nội công ty làm tốt lắm. Ở đây chúng ta thấy là các chủ tịch có tuyệt vời rồi, và cái này cũng thấy cũng tuyệt vời rồi. Trong cái chuyến Herbalife may mắn được đi rất là nhiều quốc gia. Hữu đã được đi gần 30 nước, 20 mấy nước đó, và các anh chị có lẽ nhìn trên màn hình đã nhận ra các nước nào rồi, chẳng cần phải giới thiệu làm gì nữa. Hữu không thể, Hữu cũng có quyền đăng quá nhiều ảnh, chứ còn nếu Hữu khoe bộ ảnh của các anh chị ra thì có lẽ xem từ sáng ngày mai chưa hết, đúng mà. iPhone một cái 500 bao nhiêu ghi gì đó, nhưng mà cũng không thể nào mà lưu hết ảnh được, phải đi rất là nhiều nước, rất là nhiều nơi, trải nghiệm những nơi rất là tuyệt vời. Và những cái nơi tưởng chừng như chỉ có những người rất đặc biệt mới đến được, thì một người rất bình thường make in Nghệ An Hữu cũng có thể đến được. Ví dụ thế này, ví dụ các anh thấy rằng là đến tháp Eiffel ở Paris là bình thường, cũng không bình thường lắm đâu. Nói chung mà đi đến đó là chỉ cần một cái vé bay, nếu như các anh chị bay business như Hữu nó bay ấy, thì cứ xác định rằng là nó nhóm triệu phú cứng lắm, nhà triệu phú cứng đó, thì thu nhập 1 tháng của triệu phú cứng mới đủ mua một chiếc vé. Và ở đây không nói hết cả, rất nhiều anh em đây, nhân dân chủ tịch đây cùng bay cái chuyến đó với ông sang đó, thì không chỉ là đến Eiffel để xem, mà hôm đó các chủ tịch cùng với còn có một cái trải nghiệm rất hay nữa, đó là có bữa tối tuyệt vời trên tháp Eiffel. Một cái sự kiện có lẽ mãi mãi không bao giờ chúng ta quên, đúng không ạ? Một sự kiện để đời rất khó để tái lần hai, bởi vì các chị có đi sang đó, các chị không thể nào mua được cái bàn đó, nó cực kỳ khó. Đăng ký trước 3 tháng, các anh chị biết những siêu sao bóng đá thế giới cũng phải đăng ký đợi mấy tháng mới có. Thế mà hôm đó rất là may mắn, cho đăng ký không chỉ bàn mà còn đăng ký căn góc đẹp nhất, cái bàn góc đẹp nhất ở trên cái lầu cao của Eiffel kìa, nhìn ra sông Sen và quảng trường Trocadero, cực kỳ đẹp luôn. Một bữa tối không thể nào quên. Một bữa tối có pate gan ngỗng, có bò bít tết Pháp, có nhiều thứ nữa không thể nói hết được. Tất nhiên các một lần nữa nha, kết quả là không điển hình nhá, không điển hình, chứ không phải là vào Herbalife ăn thế đâu. Cái này là quyết định nhà nước rồi, phải rõ ràng như vậy. Các anh chị tiêu dùng thế nào, đạt cỡ nào là hoàn toàn là sự nỗ lực của chúng ta, chứ không phải là cứ vào đó thì Herbalife phát đến vậy đâu, phải đúng không? Đi về đưa cả nhà mình vào hết. Rất là hiểu như vậy, kết quả là không điển hình. Mỗi cá nhân khác nhau thì sẽ có kết quả khác nhau. Với một vài cái nơi nữa các anh chị thấy tuyệt vời không ạ? Chỗ này giống vườn cổ tích không ạ? Đây là ban công châu Âu ở Xuân Mua. Cái chỗ này là ít người đi lắm, người Việt là cực ít luôn. Cái chỗ này ban công châu Âu đẹp kinh khủng luôn, và đến đấy là không có muốn về, đã cả ngày ngồi đấy cũng được. Luxembourg cái nơi cực kỳ đẹp, nó rất nhỏ nhưng đẹp vô cùng, công quốc Luxembourg. Thôi một vài nơi nữa khoe các anh chị lại cứ thích đi, đúng không ạ? Hãy thành công thì đã, chúng ta sẽ có cơ hội đi, chứ đừng có cố dùng tiền nhà để đi, nó phí. Rồi, tôi muốn chia sẻ mọi người cái bức ảnh này. Mọi người có nhận ra mình ở đâu? Đây gì ạ? Đây là sân bay quốc tế Đà Nẵng. Năm kia thì Hữu đã cùng với đội nhóm mình thuê riêng 2 cái máy bay để đưa hệ thống đi dự cái sự kiện ở Singapore. Năm ngoái thì thuê 3 cái để mọi người cùng đi Singapore, và năm nay là chắc chắn đã đặt cọc 4 cái. Và các anh chị biết, bởi vì cả năm ngoái là cả 3 cái bay cất cánh một lúc,
Nên là toàn bộ cái sân bay này có thể thấy chỉ có một màu áo của chúng ta thôi. Đến mức mà ban sân bay phải ra gặp hỏi ai là trưởng đoàn, tôi là trưởng đoàn. Và sau đó thì họ bảo rằng là mong các anh chị là hợp tác, bởi vì là rất là đông, bảo các anh chị yên tâm. Trông họ thế thôi nhưng tất cả họ đều rất là hợp tác, rất là văn hóa răm rắp, và cũng chưa bao giờ họ làm việc một cái tốt đông và nhẹ nhàng như vậy. Cho đến bây giờ khi bay một mình họ vẫn còn nhận ra, bảo ô anh à, vẫn nhận ra. Câu hỏi là có phải khoe sự kiện các anh chị, mà tôi đặt ra là tại sao người ta lại đi đông như thế này? Yes. Có hiểu không nào? Hãy nhớ này, một người thì có thể ngu dốt, nhưng không bao giờ có một tập thể thế này ngu dốt đâu. Có đúng thế không? Một người để nhầm lẫn, nhưng đây chỉ là phần cực kỳ nhỏ của Herbalife Việt Nam. Đúng không? Năm ngoái chúng ta đi dự mấy nghìn nhỉ? 8.000, 12.000, năm trước 12.000, năm ngoái là khoảng gần 12.000. Mà đây mới chỉ có khoảng tầm gần nghìn. Đúng không ạ? Chưa thôi thì các chị này tưởng tượng rằng là mới chỉ khoảng tầm cỡ chưa được phần 10. Vậy thì các chị thấy rằng là điều gì đã xảy ra, và tại có cái điều gì mà người ta lại đi đông như vậy? Không. Nếu mà một năm thì còn bảo là nhầm lẫn, nhưng mà bao nhiêu năm nay rồi, đúng không? Càng năm sau bao giờ cao năm trước, đông như vậy. Và cá nhân đây cũng vậy, năm 2017 lần đầu tiên đi dự sự kiện Extravaganza ở Bangkok, Thái Lan, Hữu không muốn đi một tí tẹo nào, bởi vì Hữu không thích Bangkok. Bangkok Hữu thấy nó không có cái gì hơn nhà mình cả. Nhà mình có đẹp hơn. Cái chỗ Hữu ở bây giờ đẹp hơn Bangkok, đẹp hơn nhiều. Và vào Sài Gòn ngay cái chỗ mà đường Nguyễn Huệ nó như Bangkok, nó cũng chẳng có cái gì Bangkok cái lớn cả. Nhưng mà hôm đó bảo trợ đến mời theo kiểu chảy bửa và lăn lộn quá, đúng không? Nên là bảo thôi phải cố mà đi cho nó xong việc, đúng không? Nuốt cục tức mà đi cho nó xong. Nhưng mà sau Hữu sang rồi, tại sao từ đó trở đi 9 năm qua, chứ nói 8 năm qua Hữu đi 10 cái sự kiện cha. Hữu tin rằng với cái thâm niên 8 năm kinh doanh ở Văn Nhiễu sẽ không có anh chị nào thứ hai trong hội trường này đi 10 cha hết đâu. Đúng không? Chứ người làm lâu năm hơn thôi, còn 8 năm không có. Bởi vì sao? Là vì có một năm là sự kiện Bắc Á và Nam Á tổ chức ở hai nước, là đi được thêm một lần thành 9 nha. Và có một lần đi theo CC Hoàng Hải cùng với các chủ tịch Việt Nam nữa là dự Extra ở châu Âu. Đúng là dự Extra Hoàng Hải ở châu Âu của cả châu Âu ở châu Phi, 61 quốc gia cả châu Âu ở châu Phi, tổ chức ở Krakow, Ba Lan. Và đi cái đó nữa thành thử ra là 8 năm mà đi 10 chữ Extra. Nên đừng hỏi vì sao người ta đổi pin nhanh. Đúng không ạ? Người ta có lý do. Nhưng có rất nhiều người một cái cha không muốn đi. Được cái ước mơ thì giỏi. Có đúng thế không? Còn ước mơ thì giỏi thôi. Em sẽ trở thành người thế nọ, em sẽ trở thành người thế kia bằng cách chị ngồi ở nhà. Không bao giờ có. Xin thưa các anh chị rằng cái này muốn chia sẻ với đây cá nhân chia sẻ này. Hữu thấy trong quá trình khởi nghiệp với rất nhiều các thành viên trẻ, hôm nay Hữu chỉ ra cho các anh chị trẻ nha, bởi vì nói các anh chị già là dễ bị mắng. Mà chú tuổi gì mà lên nơi dạy đời. Hôm nay chỉ ra các anh chị trẻ như thế thôi, chứ trẻ các anh chị này. Chúng ta rất vô lý chỗ này. Đôi khi nha, bỏ ra bao nhiêu tiền, bỏ ra 10 triệu ông nên đi tỉnh nọ tỉnh kia chỉ để dự cái đám cưới đứa cháu thôi. Mà không đi nó vẫn cưới. Mà nó cưới từ trước khi cưới của tôi. Hiểu không? Hiểu không ạ? Sao mà hiểu nhanh thế? Đúng không? Bảo trợ hiểu lắm, bảo trợ cưới trước khi cưới nhá. Rồi, okay. Và chị thấy rằng gì ạ? Hai ông ta bỏ tiền ra mua trang phục quần áo. Tôi biết nhiều chị em bỏ mấy triệu ra mua cái váy mà. Mặc đi được 2 sự kiện là không mặc nữa. Hoặc là sự kiện đầu tiên có đứa đụng hàng thì sao không mặc nữa. Có đúng thế không ạ? Như thế rồi đàn ông mà mặc đồ giống nhau là tự nhiên thành thân nhau. Mà phụ nữ bình thường mặc đồ giống nhau tự nhiên ghét nhau. Thế mới hay. Có đúng thế không ạ? Và chúng ta sẵn sàng bỏ rất nhiều tiền bạc để đi mua bia rượu để nhậu. Đúng không? Đời anh báo cái hôm bao nhiêu tiền bia rượu rồi? Không đếm được, nhưng mà cũng nhiều rồi đấy. Đúng không ạ? Rồi, anh Chiến còn nhiều hơn vì sống đỡ hơn. Và tôi thấy rằng chúng ta không tiếc cái khoản đó. Chúng ta bỏ ra vài triệu đi nhậu, hay
mua sắm những thứ xa xỉ nào đó, chúng ta cảm giác bình thường. Nhưng chúng ta đôi khi nhá, chỉ đi từ một huyện nào đó nhé, cách đây chỉ có tầm cỡ dăm chục cây số để đi Vinh sự kiện thôi, thì suy nghĩ rất kỹ và cảm giác rất là rủi ro, đúng không? Không có nên đi không? Và đấy là cái vấn đề tiêu dùng của ông ta, có đầu tư đúng chỗ. Nên là gần đấy tôi có viết bài trên Facebook, nó dài quá, tôi biết mọi người toàn like không đọc, tôi cũng phải nói lại nội dung tí thế nào. Đó là hầu hết chúng ta nghèo không phải là do chúng ta không biết kiếm tiền. Chúng ta chỉ nhận ra cái bề mặt thôi, không nhận ra là cái nguyên nhân của việc chúng ta không kiếm nhiều tiền ấy là do chúng ta không có đủ thông tin và không đủ trải nghiệm. Tôi về tôi chiêm nghiệm ngay trong họ nhà tôi này, họ các anh chị nào biết này, vừa rồi rằm tháng Giêng, tôi hay nhắc về họ là vừa rồi rằm tháng Giêng. Trong họ nhà tôi những cái số người mà nghèo ấy, mà do kiểu phung phí ăn tiêu xa hoa ấy, là gần như không có. Nhưng một số nghèo do tiết kiệm quá, không đầu tư bản thân ấy, cực kỳ nhiều. Đúng không ạ? Nhiều lắm. Cả đời không có làm gì. Người năm nọ năm kia giống hệt nhau, năm ngoái năm nay giống hệt nhau, năm nào giống hệt nhau. Hỏi chú học cao biết rộng xem năm nay có làm ăn được không? Còn năm nay bác có làm thì bác làm, chứ còn năm thì nó có thế. Năm nào mà chẳng năm nào, đúng không? Chỉ có bác có làm thì nó mới khác thôi, chứ năm nào nó cũng thế cả. Và các anh thấy rằng là nếu các anh chị muốn thay đổi được cái điều kiện kinh tế của mình, nếu các anh chị muốn thay đổi được cái số phận của mình, nếu các anh chị muốn thay đổi nhận thức của mình, tầm vóc của mình, thật sự chúng ta phải đi ra và hiểu mang rất nhiều. Và tôi nghĩ rằng không biết các anh chị hoàn cảnh nào, nhưng một người như tôi nếu không có Herbalife thì không có cho Văn Giang thì chẳng biết bắt đầu từ đâu cả. Đúng không? Tôi đã từng đi du lịch nước ngoài trước khi vào Herbalife, nhưng mà mua cái vé du lịch đi lên nơi vài bữa xong về, xong chả biết vì sao đi, xong mua một đống quà lưu niệm về tặng, mà tặng chưa hết đâu, vứt ở nhà, toàn mua móc chìa khóa tặng trái lấy. Nên chia sẻ như vậy để thấy rằng là hãy đầu tư cho mình. Các anh chị biết rằng đầu tư sức khỏe là bản thân là quan trọng nhất. Các anh chị sẽ đầu tư, nếu giờ phụ nữ biết ăn gì da đẹp có ăn không? Ăn chắc luôn. Đúng không? Đàn ông biết ăn gì cho cơ bắp lên 6 múi có ăn không? Ăn chắc luôn, đúng không? Tôi biết mà mọi người đều quan tâm đến sức khỏe, nhưng mọi người cũng giờ tự hỏi trăn trở rằng làm thế nào cho mình thông minh lên không? Đúng không? Toàn thật hãy nhớ nhá, bộ não thì quan trọng. Tôi từng nói đùa với các downline tôi thế này này, bụng 6 múi của em thì cũng ngon đấy, nhưng mà bụng 6 múi không ngon bằng não 6 múi. Và nếu ngon nhất là cả hai thứ này nó phải đều 6 múi, đúng không? Nếu ngon nhất là cả hai thứ này đều phải 6 múi. Nên là ngoài cái cơ bắp 6 múi của mình ra thì hãy cho bộ não mình cơ hội. Và bộ não mình ý, chúng ta không thể nào biết nhiều hơn bằng cách ăn cái gì đó. Chúng ta chỉ có thể biết nhiều hơn bằng cách tiếp xúc, bằng cách đi ra, bằng cách nhìn, bằng cách nghe, bằng cách tiếp nhận các thông tin xung quanh. Đừng tự đóng cửa bản thân, hãy cho mình cơ hội. Tất nhiên tôi nói thế này là cũng hơi khó cho các anh chị, bởi vì bây giờ muốn đi tra cũng không dễ nữa, bởi vì visa thì bắt đầu làm rồi, và các máy bay thì bây giờ nói chung là ghế nào cũng thấy có người cả rồi, nên nó không dễ dàng nữa. Nhưng tôi phải thừa nhận một điều rằng tại sao cảnh nói lâu như vậy, bởi vì chỉ vì nhờ cái sự kiện này mà cuộc đời tôi đã kịp nhận ra rất là nhiều thứ. Các anh chị có nhận được hay không thì tôi không dám chắc, để các anh chị đến nói tôi biết. Nhưng mà cá nhân tôi chỉ vì một sự kiện như vậy mà tôi đã nhận ra Herbalife, tôi đã có rất nhiều kỹ năng. Tôi biết rằng là hóa ra là ở bên Mỹ họ làm như thế, chứ phải làm như mấy ông cường hào ác bá để mình làm đâu. Thế là tôi mới rồi hiểu, dần dần mới biết. Tất nhiên mình thì cũng trong cái bộ tứ cường hào ác bá đấy mà, nên là cái từ cường hào ác bá là từ tôi nói đùa nhá, chúng tôi tự gọi nhau như thế nhá, chứ trong Herbalife có cái cụm từ nào thế đâu. Nên là MC nó phải đính chính, hiểu không? Đây là bọn tôi gọi đùa nhau như thế, bọn tôi tự phong nhau, gọi đùa nhau cái tên mến yêu ở nhà như thế. Như thế mà các anh chị đừng yêu gọi là cún con hoa hồng gì đó, đúng không? Còn bọn tôi thì gọi nhau như thế. Đây là cái cách gọi nhau thôi. Còn ở đây là có các chủ tịch, chủ tịch Chiến, chủ tịch Cương, chủ tịch Bá, và tôi cũng là chủ tịch. Rồi ạ. Để có ngày hôm nay thì tôi xin chân thành cảm ơn bảo trợ của tôi, anh Xuân Thành và chị Lê Hương, người đã chăm sóc của tôi trong ngày đầu tiên khi mới sử dụng các sản phẩm Herbalife. Nhưng mà cũng nhân bức ảnh này tôi muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất đến các anh chị chủ tịch ở Nghệ An, và tất nhiên là các anh chị của chủ tịch Herbalife Việt Nam nữa. Thứ nhất là về phía các anh chị từ Nghệ An, các anh chị đã tổ chức một sự kiện rất là tuyệt vời, là giúp tôi một người ở xa. Tôi cũng đồng trong ban tổ chức nhưng mà toàn đứng tên vậy tôi nhầm có làm gì, nói thật như vậy. Nhưng mà các anh chị ở nhà thì là cái sự kiện rất tuyệt vời. Tôi không nghĩ rằng là chúng ta lại có sự kiện càng ngày càng lớn như vậy. Tôi nhớ ngày những khởi nghiệp với nhau chúng ta có sự kiện trông rất là tệ hại.
đúng không? Sự kiện ở nhóm của chủ tịch Thái Hương lần đầu tiên tôi đi dựng cái sân khấu bịt luôn cửa nhà vệ sinh. Thành viên đến ngồi là chịu chết, cứ nhấp nhai nhấp nhổm tưởng năng lượng có phải đâu, căng không biết tới đâu cả. Bây giờ cũng sẽ như vậy. Về phía các chủ tịch và các staff trên toàn quốc, xin chân thành các anh chị đã hỗ trợ sự kiện cho Nghệ An. Cảm ơn chị Giang, cảm ơn anh Hùng, cảm ơn CC Tế Huy, CC cũng bạn đây và rất nhiều các anh chị khác nữa đã hỗ trợ để thị trường và Nghệ An của chúng tôi có một sự kiện nó tuyệt vời như này. Tôi về và tôi cảm xúc lắm, tôi cảm xúc vì lúc đầu tôi không cảm xúc lắm đâu. Ban đầu tôi mới về sân bay tôi thất vọng lắm vì khách sạn nào hết phòng cả. Tôi mới nhận ra mình rất sai lầm khi mà về Nghệ An vào đúng ngày 14 tháng 2. Ngày 1 tháng 2 liên quan đâu, tôi tra ra không phải là ngành khách sạn, không phải là ngành khách sạn thế giới, không phải là ngành nhà nghỉ thế giới, không phải ngành hết. Nhưng mà các khách sạn là full hết mà tôi vất vả mãi mới tìm được phòng ở. Nhưng mà sau đó thì tôi lại cảm xúc về thời tiết rất là tuyệt vời, rất là đẹp, không còn quá lạnh nhưng mà cũng chưa sang mùa nồm. Vài hôm nữa bắt đầu nồm nhà tự nhiên chảy nước là muốn ở không. Và rồi bây giờ đây đặc biệt hơn nữa tôi đến tôi gặp các anh chị, từ nãy tôi vào rồi nghĩa là tôi nổ những pháo rồi nghĩa đổ vào rồi vui lắm, gặp hết người này gặp hết người kia, còn người quen không. Đây, và tôi rất tự hào là Tết vừa rồi mình cũng bị lên cân. Thế nên đi gặp người khác có mới tự tin, đúng không? Đang rất bình thường mà sau Tết anh cái bánh úng thì đi gặp ai cũng ngại hết đấy. Nói là nhiều người nhột lắm. Xin cảm ơn các anh chị rất nhiều vì chuyện cá nhân. Tất nhiên tôi cũng còn một chút thời gian nữa, sắp hết rồi. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với chị một vài nội dung như điểm năm mới. Đừng bao giờ tin vào câu tháng riêng là tháng ăn chơi. Các anh chị đừng có ghi làm gì hết nhá, ghi không nhớ gì đâu. Sự like của tôi là đừng có chụp, đừng có ghi, tôi đã khuyên thật đấy. Bởi ghi xong về không thấy cái gì cả, cái mấy câu này đâu có mà, đúng không? Nên tôi chỉ xin cái này, đừng bao giờ tin rằng tháng riêng là tháng ăn chơi. Tháng riêng là cái tháng chúng ta hoạch định kế hoạch cho cả năm. Dân hợp lai mà làm cái kinh doanh hợp lai chuyên nghiệp ấy cực kỳ thích năm nhuận, bởi năm nhuận có thêm tháng, đúng không? Nó có thêm tháng dài hơn. Nên là đừng bao giờ tin rằng tháng ăn chơi đây là cái thời điểm mà chúng ta vạch ra kế hoạch cho cả năm. Cho dù ai ăn chơi kệ họ, người ta đi nhậu kệ họ, người ta đi ăn chơi kệ họ, người ta suốt ngày đi gọi hồn gọi vía cầu đầm để cho tắm giàu có kệ họ. Tôi không bao giờ đi thắp hương ở đâu để mà xin giàu có cả. Tôi cũng đi thắp hương, đi vãn cảnh chùa cách, tôi cũng có cái tín ngưỡng của riêng mình. Tôi cũng về nhà thờ tôi thắp hương, nhưng tôi không bao giờ xin tổ tiên phụ tôi giàu cả, bởi vì nhà tôi 5 đời tôi biết 10 năm nghèo, đúng không? Cuộc sống chả làm giàu được, bây giờ làm sao mà qua đời rồi phụ tôi giàu. Tôi là giàu nhất trong cái thục nhà tôi khẳng định luôn. Nhà khác không lấy gì nhưng mà so thục nhà tôi là giàu. Nhưng mà đừng có bắt thời gian được đó. Sự giàu có không bao giờ đến theo cách đó. Hôm nọ tôi vào Sài Gòn vào đúng ngày 10 âm. 10 âm là ngày vía thần tài. Tôi sang Sài Gòn đi mua heo quay và mua cá lóc cũng thần tài rất là nhiều. Rất nhiều. Thế theo các anh chị người ta mua từ đó từ thần tài để mục tiêu là cầu cái gì ạ? Cầu giàu có, cầu tài. Và tôi từng nói với người rằng là đừng có bắt công cầu, bởi vì nếu cầu cái pho tượng đó mà giàu được thì cái ông toàn nặng tượng lắm giàu lắm rồi. Đúng không ạ? Và cứ kể là thần tài có thật đi nữa nha, mà thần tài quyết định cho bạn trở thành người giàu có nhá, thì các anh chị thấy rằng ấy, cái sự cầu giàu có nó sẽ diễn ra bằng cách nào? Nó không diễn ra bằng cách là tự nhiên thần tài cho người một chở một xe tiền nhà bạn, hay ở đêm ném vào nhà bạn bao tải tiền, mà một bao tải tiền trả được mấy đâu. Đúng không ạ? Chúng ta đều hiểu mà. Cũng không thể có chuyện là cho bạn đi trồng cây thêm đầu xuân rồi đào được cục vàng nặng mấy chục cân. Không bao giờ có. Sự giàu có của chúng ta bao giờ nó phải đến từ một kế hoạch hành động nào đó. Nó phải đến từ một sự gặp gỡ nào đó. Đúng không ạ? Trong hội trường này có thể đã có các anh chị là người giàu có, các chị xem sự giàu có của ta trước đây ấy, nó đến từ một sự gặp gỡ nào đó, từ một ý tưởng nào đó, từ một lời chia sẻ nào đó, từ một cái mối quan hệ thế nào đó, chứ không phải là tự nhiên đùng cái câu thần tài rồi thần tài cho ông ta một cái câu giàu có nào đó là tự nhiên nó đến, không phải như vậy. Nên tôi muốn chia sẻ với các anh chị này, nhìn tôi này, nhìn gì có bưng nước đẹp trai như đứng đây này, có bưng nước có đi qua là mắt cái này, tập trung, đứng sau bên này tôi đúng. Tôi chia sẻ với các anh chị này, nếu các anh chị muốn thần tài cho chúng ta một sự giàu có, thì chúng ta cũng phải cho thần tài một cơ hội để sự giàu có đó, để đưa sự giàu có đến. Tóm lại muốn giàu thì phải làm cái gì đó chứ.
Cũng giống như cả đời cầu trúng số mà cả đời chẳng có vé số mà trúng sao? Tôi đúng nhỉ? Cả đời muốn giàu có, cả đời không kinh doanh, cả đời không làm gì cả ăn ngồi một chỗ không hành động gì, làm toàn những việc cũ kỹ hàng chục năm đã làm, xong rồi năm giàu có rồi sao được? Nếu bạn tiếp tục làm những việc bạn đã làm thì bạn tiếp tục nhận những thứ mà bạn đã nhận, không bao giờ có gì khác hơn nữa. Nên năm mới tôi khuyên các anh chị, nếu tôi ví dụ như tôi thì còn mấy chục phút nữa, tôi ví dụ như nếu tôi chỉ còn có 1 phút để chia sẻ với anh chị nha, thì tôi khuyên anh chị này, năm mới các anh chị cần trang bị đúng 1 phút thôi. Đó là gì ạ? Đó là khát khao. Yes. Cái vốn lớn nhất của con người không phải là cái gì đó to tát đâu, là sự khát khao. Tôi khẳng định này, trong hệ thống của tôi có nhiều người hiện nay thu nhập thấp hơn tôi, tổng tài sản ít hơn tôi, thậm chí phát triển cá nhân cũng không bằng tôi, nhưng khát khao có khi vẫn thấp hơn tôi. Hay là cái khác, có khi có những người giàu có hơn nhưng khát khao về sự giàu có họ vẫn tiếp tục lớn hơn. Có người nghèo khó nhưng khát khao về sự giàu có lại không lớn. Chúng ta không nhận ra điều này. Vốn lớn nhất của một con người không phải là năng lực, bởi vì giữa người và người, nếu bạn không có một vấn đề gì quá đặc biệt về sức khỏe, nếu đầu óc bình thường thì hoàn toàn năng lực chúng ta có thể học và tiến bộ theo ngày tháng hết. Nhưng rất nhiều người nhiều năm không tiến bộ là vì không có khát khao. Khát khao có trong bằng đầu. Nên ví dụ nếu tôi chỉ kịp nhắn gửi một điều gì đó với tất cả các anh chị em thành viên ở tỉnh nhà, cái nơi chôn rau cắt rốn, một cái nơi rất đặc biệt trong trái tim tôi, đặc biệt nhất trong trái tim tôi, thì tôi khẳng định rằng các anh chị em hãy thêm khát khao. Và các anh chị thấy rằng Hợp Lai, Nghệ An, nói một góc độ tích cực nha, thì vẫn là một cái tỉnh mà phát triển rất là nhanh, đúng không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì Nghệ An ta có khát khao rất lớn. Khát khao rất lớn. Tôi đã từng đi nhiều vùng, tôi không tiện nêu vùng nào nhưng tôi đi nhiều vùng ở Việt Nam rồi, chúng ta thế giới tôi đi nhiều nơi ở Việt Nam, tôi đi không sót nơi nào, rất là nhiều nơi rồi, tôi khẳng định này. Có rất nhiều vùng nha, con người không kém gì ở đây đâu, nhưng là sau bao nhiêu năm nha, thậm chí một chủ tịch không có. Bởi vì sao ạ? Bởi họ cực kỳ tự hài lòng với cuộc sống. Cái sáng cà phê, chiều đi nhậu, tối về xem tivi hết, xong cảm giác cuộc sống thế ổn rồi, xong tự khuyên nhau thế ổn rồi, khuyên nhau ổn định. Tôi khẳng định này, người ta giàu rồi tôi khuyên nhau ổn định thì còn được, mình đã nghèo thì khuyên nhau ổn định. Đúng không? Có lý. Đang nghèo mà xưa khuyên nhau ổn định, thế là cứ thi nhau nỗ lực giữ cái nghèo đó à? Không, đừng tư duy như vậy. Hãy dám khát khao. Tôi đã rất nhiều lần chia sẻ với chị rồi, chỉ có khi nào này các anh chị có khát khao thì cái gì chúng ta cũng làm được hết. Những người không làm được nhiều việc chẳng qua là người không có khát khao. Chứ còn chúng ta hãy nhớ nhá, nếu bạn nhất định phải làm một việc gì đó thì bạn sẽ làm được. Đúng không ạ? Nói chung là bạn phải làm thì bạn sẽ làm được nha. Nếu bạn phải làm bạn sẽ làm được. Còn cơ bản là chúng ta chưa phải làm, chúng ta cứ né tránh thôi. Nên đây hãy cho mình đầu năm hãy đặt một cái mục tiêu thật là lớn cho mình. Dù sao nay vẫn trên tháng Giêng, dù sao bây giờ để hoa đào thì cũng chưa bị quê, đúng không? Bài này soạn từ trước Tết. Trước Tết bởi vì là hồ sơ phải xin trước, tức là phải xin trước 45 ngày đó. Nhưng mà dù sao đến trên tháng Giêng hoa đào giờ vẫn đang còn mà, đúng không? Nên là hoa đào cũng được. Tôi chia sẻ với anh chị này, ngay trong khi bông hoa đào đang còn trên cành, hãy cho mình có mình kế hoạch. Và đây là bí mật hàng đầu của tôi vẫn làm bao năm qua. Tôi không bao giờ viết bản kế hoạch đầu năm, mà ngay sáng 1 Tết vào lúc 9 giờ sáng, giờ phút mà tỉnh táo nhất, minh mẫn nhất, uống một ly trà, nhớ là trà truyền thống nha, đừng uống trà Tâm An giờ đó nha. Uống trà truyền thống để nó thật tỉnh táo. Và tôi bắt đầu viết một cái thứ rất đặc biệt, không phải cái đầu năm mà là bản tổng kết cuối năm. Năm đó, chứ để là năm nay này, năm 2025 này, tôi muốn có gì thì tôi đã tự viết cái bản tổng kết năm nay mình phải làm việc gì rồi. Và cái bản tổng kết hay cái bản kế hoạch nó khớp là một. Đầu năm thì nó là bản kế hoạch và cuối năm thì nó phải là bản tổng kết. Và trong năm nay tôi chỉ phải làm đúng một việc thôi, đó là biến cái bản kế hoạch thành cái bản tổng kết. Yes. Từ hôm giờ các anh chị đã có bản này chưa? Hay là các anh chị vẫn đang chờ xem thử ra riêng rồi Bảo Trợ có gọi mình cái sự kiện nào không? Thế phải không? Bảo Trợ đủ quên là mình quên luôn à? Không thể, đúng không ạ? Không thể. Nhất định chúng ta phải hành động. Nếu chúng ta có những upline tốt thì tuyệt vời, nhưng nếu chúng ta không có các upline tích cực, điều đó không vấn đề, đúng không? Chúng ta phải tự lực cánh sinh, chúng ta phải làm việc. Tất nhiên nếu có người dẫn dắt, có người hỗ trợ thì một điều rất tuyệt vời rồi. Nhưng nếu không như ý thì cũng đừng có trách móc ai cả.
Tôi có một cái này, tôi rất hay đùa bảo trợ nhưng tôi không bao giờ trách móc khi bảo trợ không giúp cái gì. Đây bảo trợ tôi ngồi đây biết, tôi không trách bảo trợ tôi không giúp gì hết. Tôi chỉ hay cả khi hay trêu bảo trợ thôi, trêu cho mẹ sùng đầu sùng tai, phát cáu nắm tai lên thôi. Đúng là đi chơi với nhau thì là tôi trêu thôi, chứ còn tôi ít khi trách móc anh là anh không làm cho em cái này, anh không giúp em cái kia. Thế tại sao anh phải làm cho anh? Anh làm cho em thì ai làm cho anh? Đúng mà, anh làm. Và các anh chị cần phải có tinh thần đó. Chúng ta là những thành viên độc lập, chứ chúng ta không phải là những thành viên phụ thuộc. Đúng không ạ? Mình nhìn vào bản chất thế này để mà làm việc. Và trong khi làm việc, cái năng lượng của các anh chị nó phụ thuộc vào mục tiêu của các anh chị. Nên mục tiêu các anh chị càng lớn, năng lượng càng mạnh. Nếu các anh chị đang làm một việc đáng giá nhá, thì bao nhiêu khó khăn nó thành nhỏ. Nhưng nếu các anh chị làm một việc mà kiểu làm thêm, làm rất là kiểu tùy tiện đấy, thì xin thưa rằng nhá, chỉ một cái khó khăn rất nhỏ thôi nha, thì các anh chị bỏ cuộc ra. Nên ở đây tại sao này? Có những người phải đi hàng trăm cây số, thậm chí ngàn cây số để có mặt sự kiện này. Nhưng có người nha, chỉ cách đây 50 cây không đi. Đúng không? Không đi. Bởi vì sao ạ? Bởi vì không phải họ không thể đi, mà là vì họ thấy rằng cái việc đi sự kiện này so với mục tiêu của họ là không đáng. Đúng không? Rất là mục tiêu kinh doanh hợp lai kiếm 3 triệu tháng, bây giờ đi 50 cây xa lắm không đi. Ở nhà mời 2-3 khách xong. Nhưng nếu các anh chị đặt một cái mục tiêu để trở thành thành viên nhóm chủ tịch, thì các anh chị như tôi ấy, một năm tôi đi ra mà đo anh có lẽ đủ vòng quanh trái đất luôn. Tôi đi hết nước nọ nước kia thoải mái. Không phải để tôi làm thị trường ở bên đó, mà tôi đi để tôi học tập tất cả những cái gì có thể mở mang đó có thể, để tôi có thể trở về tôi làm tốt hơn trong nước. Tôi chia sẻ với anh chị như vậy. Nên cái tinh thần của chúng ta ấy, cái nỗ lực của chúng ta, hãy nhớ này, rất nhiều người hay kêu chán đời, hay phàn nàn. Mọi người thấy thế không ạ? Phàn nàn rồi thở than rồi kêu chán rồi kêu buồn. Và mọi người không nhận ra rằng tất cả đều buồn chán đó, nó bắt nguồn ở chỗ là thiếu một mục tiêu đủ lớn. Thiếu thì lớn. Nếu các anh chị có mục tiêu đủ lớn, chúng ta sẽ không bao giờ cảm thấy chán nản cả. Ở đây các tab team là các anh chị biết, các anh chị nhìn mấy hàng đầu các tab team này và các chủ tịch này, chúng ta thấy một tháng cực kỳ nhanh và chúng ta chẳng có thời gian để buồn chán đâu. Đúng không? Không kịp gì đã hết tháng rồi. Và một năm cũng thế. Bây giờ các anh chị biết là cá nhân tôi đã có lịch làm việc cho đến tận tháng 1 năm 2026. Bởi vì lúc đấy nó vẫn trong Tết âm mà. Tôi phải kế hoạch cho đến tận hết năm âm, thì tháng 1 năm 26 vẫn còn trong Tết. Tôi đã có kế hoạch làm việc đến tận đó rồi. Làm sao mà còn thời gian buồn bã với than thở với chán đời nữa. Đúng không? Nên là cái giấy tôi đi thị trường và nhiều khi tôi cảm thấy mệt rồi, tôi khoan lắm, muốn mệt thì khoan đâu, lúc mà đứng bận chưa chiều ở đâu lúc nào cũng xong. Vậy thì nói như vậy. Rồi các anh thấy rằng là bạn và thêm một cái nữa tôi muốn chia sẻ như thế này. Trong trình cái anh chị kinh doanh ấy, thì chúng ta cần phải nỗ lực quyết tâm và vượt giới hạn bản thân. Cái khó nhất mà tôi hay gặp các thành viên mới là các anh chị hay làm cái việc gì vừa sức thôi. Tôi đúng không ạ? Nếu cái công việc vừa sức anh chịu lớn được không? Đúng không? Nếu như bây giờ đây tôi biết rất là nhiều anh tập gym. Nếu sức của anh giờ bê được 50 cân, ngày nào anh bê 50 cân thì tiến bộ bằng cách nào? Không. Ngày mai nó phải lên 51 cân, phải lên 52 cân, nó phải tăng dần khối lượng lên thì cơ bắp có những cái lên. Nếu không tăng khối lượng thì phải tăng cái số lần tập luyện. Thì về bản chất cũng tăng tổng khối lượng. Đúng không ạ? Về bản chất tăng khối lượng, nó phải như vậy. Nên đây gì? Chúng ta đừng có lựa chọn việc dễ. Hãy nhớ này, những việc dễ dàng thường không có giá trị lớn. Nên khi các anh chị mai mốt nha, các anh chị về chia sẻ với kỹ thuật ơi, cái màn hình của anh nó tắt, nó sẽ bật lên giúp anh nhé. Các anh chị về chia sẻ với các cái thành viên ở đâu đó, với khách hàng ở đâu đó, người ta sẽ nói này, tôi nhìn tôi này nhìn thấy bên kỹ thuật, tôi nhìn đấy, rất dễ phân tán, tôi phải đứng bên này. Đấy. Nếu các anh chị đi gặp ai đó chia sẻ hợp like, họ sẽ nói này, ui hợp like không đơn giản đâu, nghe có này quen không? Tôi cũng thế, có lần tôi gặp bạn tôi chia sẻ hợp like xong, ôi hợp like đơn giản đâu, tôi có bảo câu hợp like đơn giản đâu, tôi bảo hợp like đáng giá chứ đơn giản. Hãy nhớ này, trên đời là việc đáng giá nha, không nên đơn giản, phải cố mà làm. Còn việc mà nó đã không đáng giá nha, đơn giản tôi mất không làm. Đúng là tôi mất không làm. Còn trong kinh doanh hợp lại hay bất kỳ về kinh doanh nào cũng vậy, sẽ có người đi trước, người đi sau, người đi nhanh, người đi chậm. Nhưng có một cái luật rất công bằng ở đời là ai đó nỗ lực bao nhiêu hơn kẻ không nỗ lực. Có rất nhiều người vào hợp lại mới được 1 tháng 2 tháng, các bạn ui rồi khó lắm, không làm được. 1-2 tháng thì việc gì chẳng khó. Có đúng không ạ? 1-2 tháng cái chị mới yêu được 1-2 tháng nó cãi nhau chứ thôi, nhưng làm sao mà nó hòa hợp được ngay. Có đúng thế không?
các anh chị mà có đến một thành phố mới sống có 2 tháng không khó mà. Đấy, đi chơi nhé, còn đi làm nhé, các anh chị đi làm những việc như tôi trước đây nhé, còn làm mặc dù là một cái cơ quan rất là lớn nhé, nhưng tôi vào nhé, 1-2 năm đầu rất khó ấy. Tôi đến năm thứ 3 mới được lên đứng lớp. 2 năm đầu chỉ có soạn giáo án và giảng đi giảng lại giảng đi, có lẽ phải hàng trăm lần cho các giáo sư nghe, mà tôi thấy cũng được lắm rồi, mà các thầy vẫn bảo chưa được. Tôi bảo sao mà khó tính thế biết. Đến khi mà phê phán tôi bảo là em rất là cái này, em là 18 tuổi là vào trường học, bây giờ đến tầm này rồi ra trường rồi mà thầy vẫn chê là tại thầy dạy em thế. Cùn lên luôn. Các giáo sư nể quá khi đó cho tôi dạy, mà các anh chị biết là cả cái giáo trình đại học á, cả cái quyển giáo trình nó cả 10 mấy bài á, thầy dạy có 1 bài thôi để cho dạy bài đầu tiên. Để làm gì ạ? Để thầy quan sát, lỡ mà hỏng thầy còn cứu cái bài sau, thầy còn giảng lại đoạn sau, vất vả như thế. Cái việc gì thời gian đầu cũng vậy, nhưng cái đấy nhá, sau khi mà tôi giảng khoảng tầm chục năm nhá, thì khi mỗi lần giảng chia sẻ xong ấy mà phát phiếu sinh viên đánh giá này cứ toàn 9,5 với 9,75 trên 10 thôi. Thì khi đó là năm nào cũng đạt giảng viên giỏi cả. Các chị biết là khi tôi về Nghệ An tôi còn tham gia một cái là giảng viên lý luận chính trị giỏi cấp tỉnh, có tôi là giải nhất ngay từ đầu tiên thi luôn. Bằng khen bây giờ vẫn treo ở nhà, ngày xưa muốn khoe treo nhóm giữa mà thấy vô duyên quá cắt rồi. Có người biết mà đâu, ngày xưa để nhóm giữa bây giờ thấy ngại quá, kiểu khoe lộ liễu quá nên là cắt rồi. Bây giờ lên cầm micro nói tôi đỡ lộ liễu. Rồi hài hước một chút ra như vậy. Tôi khuyên các anh chị rằng ấy, chúng ta hãy bền bỉ, chẳng có gì dễ dàng đâu. Hãy nhớ này, trong ngành nghề nào cũng có những cây đại thụ, các anh chị công nhận không? Các anh chị có muốn trở thành cây đại thụ trong cái việc kinh doanh Hợp Lai không? Vậy thì hãy nhớ đặc điểm này, đã là cây đại thụ, cây cổ thụ, nó có biết là đấy là điểm sau này. Để trở thành một cây đại thụ, thứ nhất là bản thân nó phải là một hạt giống của cái loại cây cổ thụ trước đã. Chứ mà bây giờ mà lấy cái hạt cải người ta phải chăm bao nhiêu không thành cây cổ thụ được. Vậy hạt giống là cái gì? Hạt giống tức là bạn xác định ngay cái tâm thế từ đầu của bạn có phải làm để thành công lớn hay không, hay là làm để cải thiện thu nhập chỉ làm thêm lặt vặt. Nếu bạn nghĩ rằng làm để thành công lớn, làm để quyết tâm, làm nỗ lực, tức là bạn sẽ tôi xưa nhé, tôi gác lại tất cả luôn, tôi gác lại toàn bộ công việc cũ, ngoài việc tôi gác lại cái công việc làm giảng viên của tôi còn bán luôn cả mấy cái cửa hàng quần áo may mặc của gia đình tôi nữa. Tôi không làm gì ngoài kinh doanh Hợp Lai. Nên tôi tự thấy mình chưa biết giỏi hay không, nhưng xét về thái độ làm việc và quyết tâm thì quả thật đã là một hạt giống để trở thành một người gì đó rồi. Đúng không? Cái này là bảo trợ tôi biết nhất. Hồi tôi làm thế là bảo trợ tôi phát hoảng lên, đúng không? Vì tôi làm sớm quá, nhanh quá, tôi thu nhập mới có 1,6 triệu tháng đầu tiên ấy. Mà tôi đã trình bày kế hoạch với bảo trợ rồi, bảo trợ bảo em ấy bình tĩnh, bảo anh cứ ngồi đó bình tĩnh, em không bình tĩnh. Và thứ nhất là hạt giống, thứ hai nữa ấy, là trở thành cái đại thụ ấy là nó phải có đủ thời gian. Hạt giống có tốt mấy thì tốt chứ, làm gì có chuyện mà mới trồng thế ngắn nó thành đại thụ được, có đúng không? Nên câu chuyện hãy nhớ này, bạn mới vào 3 tháng, 6 tháng, 3 năm, 2 năm, 3 năm, kể cả 5 năm đi nữa, cảm thấy ui em không hợp việc này, em không hợp việc này thì em hợp việc nào, em nói nghe xem nào. Người ta hay nói kiểu thế nhé, hay có bảo với anh này, thời buổi giờ làm ăn khó. Theo em bảo thời buổi giờ làm ăn khó thì thời nào làm ăn dễ? Chẳng có thể nào dễ cả, đúng không? Hay là bảo em cũng hợp việc này, em cũng hợp việc này thì em hợp việc nào? Anh chia sẻ thật em một điều rằng trong tất cả các việc ấy, như anh đây hợp nhất là việc ngồi không. Ngồi không bao giờ cũng dễ chịu hơn đi làm. Việc làm có yêu công việc bao nhiêu cũng không yêu bằng việc không phải làm mà có thu nhập, đúng không? Nên là không hợp, chẳng qua gì ạ, chúng ta chưa phát triển đủ thôi. Rồi, và thứ ba, để trở thành cây đại thụ thì chắc chắn cái cây đó phải đứng ở một nơi trong rất nhiều năm. Tôi vừa rồi về thăm nhà, làng tôi có một cây gạo đầu làng cao lắm, mấy chục mét, lại cách cả cây số cũng nhìn thấy. Và tôi biết cái cây gạo này á, là tôi biết từ lúc nó còn nhỏ, mấy chục năm trước mà, giờ nó cao rực như vậy. Và mùa này là mùa hoa gạo nở này, hoa gạo nở nó rụng xuống này, sau này buổi tối ở đom nó bay ra này. Nó bắt đầu là mùa ấm lên để chim di cư trong miền Nam nó về nó đậu díu cho nó đầu làng, mình cũng văn chương lắm. Thì cũng ra để hay ra ngắm cây gạo, và tôi biết từ lúc nó còn nhỏ. Và bây giờ nó to lên thành cây đại thụ như vậy, khoảng 20 năm trước nó nhỏ lắm, bây giờ to đại thụ như vậy. Và tôi cũng biết cùng thời với nó có một cây khác được người ta trồng làm cảnh trong cái chậu ấy. 20 năm nó bứng hết chậu này thì bứng sang chậu kia, uốn quần nghèo cụt thét vào thành cây bonsai. Nên là tuổi hai cây bằng nhau.
Nhưng bây giờ một cây cao 35 phân nằm trong cái chậu này, chuyển cho lắm chậu vào. Chuyển cho lắm chậu vào. Mỗi lần chuyển rất hết dễ mà, có đúng không? Cái kiểu ý tôi không ạ? Mỗi lần chuyển kiểu gì đứt hết dễ. Còn mỗi thân chọc trụi lại phát triển được mấy năm lại chuyển lại đứt dễ lần nữa. Nên sau rất nhiều năm bây giờ nó trông như một cái bãi củi khô và nghèo. Tháng 3 đến nơi rồi mà ngủ chưa dậy, không thể ra lộc, đừng nói gì ra hoa. Trong khi một cây ngang cái đầu làng, anh em song sinh với nó bây giờ cao to sừng sững bóng mát cả làng. Nên là gì ạ? Các anh chị phải đứng một nơi đủ lâu, đừng có nhảy chỗ nọ chỗ kia. Ngành nào cũng có trạng nguyên và ngành nào cũng có lính tráng, công nhận không ạ? Nó tùy thuộc sự nỗ lực của chúng ta. Trên đời này không có ngành nào là cái ngành mà đảm bảo tất cả 100% là thành công. Nhưng có một quy luật là những người nỗ lực chắc chắn sẽ thành công hơn những người lười nhác thành công. Các đảm mạnh mẽ phi thường. Này, chỗ này chúng sẽ các anh chị. Các anh chị công nhận rằng khi các anh chị mới thực hiện online á, khách hàng cũng không phải là vấn đề, kết quả trải nghiệm lại càng không phải là vấn đề. Hầu như các anh chị nếu được chăm sóc tốt đều có kết quả rất là tốt. Ban đầu khi chưa ăn nhưng mà lo nhất là kết quả, có nhận không? Nhưng mà vào cái sự được chăm sóc rồi trải nghiệm sản phẩm thời gian sau ấy, chúng ta cảm giác, chúng ta biết là nó tốt mà. Các anh chị nếu mà chị không thấy nó tốt thì không đến đấy rồi, đúng không ạ? Các anh thấy nó tốt và kết quả trải nghiệm không phải chất lượng sản phẩm, không phải khách hàng, đôi khi không phải, mà những ngày tháng đầu tiên ý, là chúng ta bị gặp trở ngại lớn nhất là nỗi sợ. Chúng ta bắt đầu sợ, chúng ta sợ người này nói, sợ người kia nói, người này bình phẩm, người kia bình phẩm. Và ngày đầu tôi cũng vậy. Rất may là tôi gặp được một người không kinh doanh hợp online, nhưng là người rất phát triển, một bậc thầy lớn. Và anh nói tôi thế này: và nếu em muốn trở thành một cái người bình thường như 98% cái số người đại trà này kia, em thì nghĩ giống như họ. Còn nếu như em muốn trở thành vài phần trăm của người thành công thì em phải nghĩ những người thành công. Và có một tin không mấy vui cho em là cái người có tư duy thành công rất ít. Nên người mang tư duy như anh em mình đi ra ngoài kia chia sẻ đến đâu kiểu gì cũng bị phản đối đến đó. Chắc chắn như vậy, nó sẽ là như vậy. Và anh có thêm một câu là tôi tâm đắc này: hầu hết con người ta rất hay lên án những cái gì vượt quá tầm hiểu biết của họ, đúng không ạ? Cái gì vượt quá tầm hiểu biết là lên án. Công ty nó hợp pháp thế nào, chất lượng nó tốt thế nào, quy mô của nó trên toàn cầu thế nào, nhưng họ không hề biết đâu, họ cứ lông bóng họ lên án và chúng ta rất sợ hãi. Rồi khi mà chúng ta đi mời khách, chúng ta rất là sợ. Tôi xin chia sẻ thật kỹ này, ngày đầu tiên tôi cũng đi mời khách, cũng in thư mời, và tôi còn thư mời của chuối cực. Tôi còn thư mời là mời anh chị đến câu lạc bộ số 6 đường Lê Bao để trải nghiệm thực phẩm chức năng. Tôi in như vậy, tôi tự chế cái nhỏ nhỏ nhất của tôi mời không được ai. Sau đó tôi sửa mà mỗi lần tôi đi mời ai đó tôi cảm thấy sợ lắm. Các chị biết hôm nọ tôi kể ở Hồ Chí Minh rồi đấy, tôi đi tôi gặp một cái ông đứng ở bụng to đùng này, tôi nghĩ ông này mà gặp mình 100 giảm cân là tốt lắm đấy. Đến tôi định nói rồi tôi không định nói, rồi định nói hãy nhớ nha, các bạn nữ là bạn rất dễ tiếp cận, nhưng mà tôi hình thù kỳ quái này làm sao mà tiếp cận nữ được, đúng không? Tôi tiếp cận nữ là chạy ngay, chả biết gì cả, riêng trong quả giao diện này là chạy mất rồi. Nam thì còn được, nhưng mà nữ là tiếp xúc với tôi trong này làm sao mà dám làm quen, nên là tôi không gần như 10 nữ nào hết. Đây có bảo cho tôi biết này, mà tầng 1 tôi sẽ toàn nam không, tầng 1 tôi nam là chủ yếu, tôi mời ít nữ lắm. Tôi biết làm sao mà nữ gặp tôi thì mình trong tử tế này mà còn chạy. Và thế là tôi không mời nữ, tôi chỉ có mời nam thôi. Nam thì mấy cái bác mà kiểu lưu cụ lớn tuổi á, nghe tay phải ra tay trái không hiểu gì á, rất lắng nghe nhưng mà không thấu hiểu là không thua. Thì đi mấy cái bác mà các công viên đi này thì lại luôn luôn lắng nghe nhưng không thấu hiểu. Còn bây giờ mà mời những người trẻ, mời những người mà tầm như mình á, thì họ hoặc không lắng nghe, hoặc nghe nhưng không muốn hiểu. Và tôi thấy một ông đứng của tôi lại mời, tôi bảo ra em chào anh ạ, bảo cái gì? Mình giật mình sợ quá, bảo anh ơi cho hỏi mình mấy giờ. Thế là đọc giờ là chạy luôn, không phải là đọc giờ phát là mình chạy luôn, kinh hoàng. Mà mình đâu có phải cái loại quá nhát đâu. Ôi, thời trẻ tôi cũng tập thể thao, tôi cũng học võ đấy. Thời trẻ tôi còn đi tập võ 10 mấy năm, tập võ tôi cũng không thuộc dạng thành phần, không ngắn thành phần nào. Thế mà bây giờ vào đấy cầm
năm thứ 10 nó sợ nhốt cả người ra. Các anh thành viên mới thân mến, các anh chị hiểu bản chất nỗi sợ là cái gì không? Đây, cái này phải đi vào sâu lắng tí nhé. Các anh chị hiểu bản chất của nỗi sợ này là cái gì không? Bản chất của nỗi sợ này là sự kỳ vọng. Đúng không ạ? Chúng ta sợ không đạt kết quả, chúng ta sợ không mời được họ, chúng ta sợ không chốt được. Nên hai người bạn chơi nhau đang rất bình thường. Bây giờ mình làm kinh doanh hợp lai xong mình mời nó, thế tự nhiên đó, mình sợ nó như sợ bố mình đi. Có đúng không ạ? Bởi vì là mình sợ nó không ăn, mình sợ nó không nhận lời, mình sợ là không có kết quả khi chia sẻ vân vân. Nên ở đây tôi muốn chia sẻ cái chuyện này, đừng kỳ vọng, cứ chia sẻ tư tưởng bình thường đi, nó sẽ không có gì đáng sợ hết. Công việc nó không có gì khó đâu, nhưng mà hầu hết ấy, do ta bị áp lực. Tất cả người kia họ sợ hãi, và họ đôi khi họ rất là lên án chúng ta bởi vì họ không hiểu. Tôi chia sẻ với anh chị này, một cái mặt hàng tốt mà lại có rất nhiều người từ chối là một điều kiện tốt để chúng ta khởi nghiệp. Bởi vì sao? Quan trọng nhất là các anh chị có thấy sản phẩm nó tốt hay không thôi. Nếu các anh chị thấy sản phẩm tốt rồi thì cứ thực khác không có gì đáng sợ nữa hết. Còn nếu các anh chị không thấy sản phẩm tốt thì đừng bắt đầu cho bất công. Có đúng không ạ? Còn hay biết nha, ai hiểu lầm đâu quan trọng, sản phẩm nó tốt thật mới là quan trọng. Bởi hiểu lầm có thể dân hiểu đúng mà, đúng không? Nên quan trọng nhất là chỉ cần chúng ta biết sản phẩm tốt và có nhiều người từ chối thì điều đó có nghĩa là cơ hội còn rất rộng mở. Còn một sản phẩm tốt mà nhiều người biết rồi thì xin thưa rằng ấy, cơ hội nó sẽ ít đi. Tôi ví dụ như các anh chị bây giờ đi mời ở ngoài kia và gặp một người từ chối hợp lai thì người đó có thể từ chối, nhưng tương lai vẫn còn có cơ hội để họ dùng, tương lai vẫn có cơ hội để trở thành khách hàng của các anh chị hoặc khách hàng trong đội nhóm các anh chị. Nhưng nếu các anh chị nào đó đi gặp mà lại mời tôi dùng hợp lai thì có bị từ chối không? Không, tôi sẽ công nhận hợp lai tốt tuyệt vời, thích lắm em ạ, dùng đã cực và anh đã dùng gần chục năm nay. Đúng không? Thế còn cửa nào nữa? Bạn mời được một người rất ủng hộ bạn, rất là tuyệt vời, nhưng mà không có cơ hội. Có đúng thế không ạ? Nên hãy nhớ rằng mỗi lời từ chối khi các chị mời nó là phép thử. Càng nhiều người từ chối á, thì điều đó có nghĩa là sản phẩm này còn ít người biết đến, có nghĩa là chúng ta còn cơ hội. Chúng ta có tư duy hiểu như vậy. Và bán cái gì cũng vậy, kể cả đánh giày. Các anh chị xem mấy em qua các bạn Văn Anh đây chắc kinh nghiệm hơn tôi chỗ này, đúng không? Ngày xưa đi về đánh giày các anh chị biết, bây giờ cũng thế, mời bao nhiêu người thì có người đánh, đúng không? Chú ơi đánh giày cháu đây, chú ơi này. Nó ngồi cà phê lúc thầy nghe thầy quen thế không? Thế đi không đánh đâu, bảo chú ơi giày bẩn rồi đánh cái chú ơi. Nghe quen không ạ? Vẫn như vậy, đuổi tiếp thì sao? Thì đi mời người khác. Hãy nhớ nhá, bởi xin nữa này, nếu một sản phẩm thực sự tốt thì trước sau ta biết đến. Các anh chị đừng có trăn trở điều này. Đây mới là cái thứ mà các anh chị có thể phát triển trong tương lai. Chứ nếu các anh chị chỉ tìm cái thứ mà ai công nhận rồi thì làm gì còn phần mình nữa. Có đúng nhỉ? Hiểu thế như vậy. Các anh chị đi kinh doanh nhá, thì các anh chị cũng chỉ nên quan tâm đến kết quả kinh doanh, quan tâm đến kết quả của chính mình thôi. Các anh chị đừng có cố gắng làm hài lòng người khác. Vì tôi biết rất nhiều các anh chị mới kinh doanh nhá, các anh chị sợ sự đánh giá xung quanh á. Các anh bạn bè sẽ đánh giá, rồi gia đình thân thiết các anh chị đó họ sẽ bắt đầu đánh giá các anh chị. Và tôi khuyên các anh chị này, chúng ta không phải sinh ra để làm hài lòng những người đó, chúng ta sinh ra để làm cuộc sống mình tốt đẹp hơn. Chúng ta không phải là vật tế thần, chúng ta không sinh ra con người ta có cái nhược điểm rất lớn là suốt ngày luôn luôn rất là cứng cỏi để bảo vệ quan điểm của mình, nhưng mà trong lòng thì âm thầm để làm theo cái tư duy của người khác, làm theo cái định hướng người khác. Không, chúng ta không như vậy. Chúng ta hãy cứ mạnh mẽ quan tâm đến kết quả của mình, cuộc sống của mình. Ngày xưa tôi đã từng rất là bị áp lực vì không hiểu này, nhưng bây giờ sau hiểu này xong thì tôi thấy tự do hạnh phúc vô cùng. Tôi khẳng định rằng mặc dù bây giờ tuổi không còn trẻ nữa, nhưng chưa bao giờ trong cuộc đời tôi lại có một cái giai đoạn hạnh phúc như bây giờ. Tôi thừa nhận chắc chắn các bạn. Và tôi biết rằng hãy ở chỗ là tất cả mới chỉ bắt đầu thôi. Càng về sau này những cái gì tôi biết nó còn đưa tôi đến những nơi tuyệt vời hơn nữa. Và tôi muốn các anh chị được như vậy. Tiếp theo nữa, một slide muốn chia sẻ cùng các anh chị. Hãy hy sinh vì chí lớn, phải nói không với nhiều thứ. Năm ngoái trong cái chuyến tôi đi 6 nước châu Âu, tôi có ở chung với một bạn không trẻ lắm, cũng khoảng tầm 40 tuổi, là tiến sĩ học ở châu Âu về. Tiến sĩ học ở châu Âu về nhưng mà đi cùng trong đoàn với tôi, ở cùng phòng với tôi suốt 15 ngày. Và bạn hỏi tôi rất là nhiều thứ. Và đến ngày cuối cùng bạn hỏi rằng là anh ơi làm thế nào anh có thể trở thành thành viên nhóm chủ tịch trong vòng 5 năm như vậy.
tại sao anh có thể có cái kết quả như vậy? Và cuối cùng cái ngày trước cái sân bay, buổi sáng cái sân bay tôi nói này, anh chia sẻ với em một cái điều thế này này, em rất là giỏi, em rất là xuất sắc, nhưng em phải, nếu em học bài này thì em sẽ đi rất xa và xa hơn anh. Cái này đó là gì? Đó là anh đã làm được như vậy bởi vì anh đã nói không với rất nhiều thứ, nói không với vô cùng nhiều luôn. Các anh thấy không ạ? Các anh các bảo cho ai các chủ tịch hơn của cái A là biết tôi có nhiều thú vui, tôi có nhiều quan hệ lắm và có nhiều thứ đời lắm, nhưng mà từ khi tôi bắt đầu hợp lại tôi tạm gác lại tất cả, tôi đánh đổi chỉ vì nhóm dinh dưỡng khách đến sớm nên tôi chấp nhận bỏ chơi cái môn xe đạp, môn tôi rất thích, chấp nhận xe đạp tôi hàng chục ngàn đô đấy, thế mà tôi chấp nhận bán rẻ. Bây giờ cái An cái xe đấy vẫn đang đạp này, vẫn đang thi đấu này, nhưng mà tôi bán rẻ cái xe đấy, lỗ một nửa. Xe đạp cách đi biết rồi mà, cái xe đạp vài trăm triệu nhưng mà đạp mấy bữa xong về bán 90 triệu là bình thường. Chấp nhận bán một nửa để bỏ đi. Bao nhiêu bạn bè tiêu cực bỏ hết, bao nhiêu thú vui tôi bỏ cả. Và rất nhiều năm tôi không có kiểu phải giải trí, xem tivi, đi nhậu, đi nhét gì đấy, các anh chị đều biết rồi đúng không? Tôi gần như không nhậu, không nhảy, không chỉ hết tất cả mọi thứ. Lúc nào làm việc tôi, trừ khi ngủ, mà đầy lần ngủ còn mơ với hồng lại. Đầy lần có đầu hôm nghĩ không ra, ngủ lên sáng mai phát nghĩ ra, chứng tỏ não mình nó làm mình trong khi ngủ đó, không biết. Đây, chị đưa là chúng ta hãy hy sinh vì gì đấy. Nói không với người tiêu cực, nói không với những kẻ đố kỵ. Kẻ đố kỵ quan trọng lắm. Cái này tôi chia sẻ vì các chị sẽ gặp. Ngày đầu tiên khi tôi mới kinh doanh cùng Herbalife, có rất là người bảo tôi đừng có làm, đừng làm Herbalife, đừng kinh doanh Herbalife, mày không thể nào thành công được đâu. Chúng ta giờ có nghe câu này quen không? Các chị đi về chia sẻ có bị người ta khuyên đừng làm không? Rất nhiều người khuyên đừng làm. Và có người khuyên theo kiểu mà lồng lộn đấy luôn đấy. Trong khi không phải người thân của mình đâu nhá. Tôi không phải là ăn cơm của nhà ông ấy, không phải là uống nước nhà ông ấy, không phải người thân đâu nhá. Mà lồng lộn lên, kiểu khùng lên luôn khi tôi làm Herbalife á. Và tôi nhận ra rằng là có phải là họ sợ mình không thành công đâu, họ đang sợ mình thành công. Hóa ra là rất điều đó, đúng không? Không thành công thì chết ai? Tôi không thành công thì ông ấy chết à? Không thành công thì chẳng làm sao, đúng không? Trong Herbalife này có ai làm gì bán nhà bán cửa, đâu kinh doanh Herbalife đâu, nó vốn có tí tẹo. Nếu như sau này chị kinh doanh nghiệp, còn các chị khởi nghiệp này đâu cần vốn liếng, đâu bắt phải nhập hàng gì đâu, các chị chỉ có giới thiệu khách hàng chăm sóc thôi mà, đúng không ạ? Nó rất là bình thường như vậy, giới thiệu cho đến công ty mua hàng để họ chăm sóc phải họ thôi. Nhưng mà đây các chị thấy rằng là lúc đó họ lồng lộn lên quá hiểu. Sau tôi hiểu cái ví dụ này. Bây giờ tôi một ví dụ các anh chị này. Đến một ngày đẹp trời, các anh chị về làng cái nơi mà chị sinh ra ấy, xây cái biệt thự to vật vã, mua 2 con mẹt đen chạy quanh làng. Rồi câu hỏi này, bao nhiêu người trong làng sẽ mừng cho các anh chị và bao nhiêu người trong làng cực kỳ ghét các anh chị? Người ghét nhiều hơn người thông minh ấy. Em bảo cho thông minh thì hơi thừa, đúng không? Mình vào đây thông minh. Đó. Xin thưa rằng ấy là rõ ràng những cái số người đố kỵ sẽ cực kỳ nhiều. Tôi không thể thống kê được 3%, nhưng mà cá nhân tôi nếu mà làm như thế là số người cực kỳ nhiều. Bởi vì vừa rồi á thì tôi mới lục lại trên Face á, tôi mới xem thử các mối quan hệ như thế nào. Thì vì tôi lục như vậy thì cái Facebook nó rất là nhạy cảm, nó biết là tôi đang tìm bạn, thế nó giới thiệu tôi một loạt các bạn bè, những người là có thể bạn quen biết, xem thử bạn có một kết bạn không. Thì tôi ngạc nhiên là toàn bạn cũ không á, toàn bạn cũ không, kết bạn Face nhau mấy chục năm rồi mà giờ tự nhiên lại trở thành cái loại là bạn có thể biết người này. Như vậy tức là gì? Unfriend mình từ lâu rồi, hủy kết bạn mình từ lâu rồi. Nếu như tôi không thành công với Herbalife, họ sẽ không đủ. Tôi khẳng định luôn. Nhưng bây giờ ngày vẫn sống cuộc sống như cũ, vẫn chán nản cực kỳ. Giờ này đến cơ quan vẫn chưa vào nhịp làm việc thật đâu này, vẫn đang phật phờ đầu suốt này, làm việc trả mục tiêu. Cả một tuần mong nhất đến thứ Bảy, Chủ nhật, cả một tháng này mong nhất đến ngày lễ, cả một năm mong nhất ngày Tết, chỉ mong nghỉ thôi. Mà ngày nghỉ thì trưởng to tát thôi, ngày nghỉ thì ngủ hết nửa buổi sáng Chủ nhật rồi, đúng không? Nên là cảm giác như vậy thôi. Trong khi đó thì sao? Tôi đi khắp mọi nơi, tôi đến khắp mọi nơi thế giới, tôi có được rất nhiều thứ, và điều đó làm cho cảm giác gì ạ? Bị tổn thương. Hãy nhớ nhé, chúng ta hiểu bản chất chỗ đó. Tôi không nói xấu con người, tôi không nói tất cả nha, bởi vì tất cả thì nó là một cái điều gì đó nó không chính xác. Nhưng tôi nói rằng là chắc chắn sẽ có những người như vậy, sẽ có người vậy, họ cảm thấy tổn thương nên họ hủy kết bạn đi cho nó rồi.
đa vợ tôi lại cứ kết bạn lại. Họ có thể không đồng ý, họ có thể chặn đi, nhưng mà điều đó hãy nhớ này, không giúp họ tốt hơn. Trong cuộc sống tôi nhận ra những người hành động mới là những người có thành tựu, còn những người đứng vào bình phẩm không bao giờ có thành tựu. Khi tôi mới tin con Hiệu Lai, đầy ông xung quanh tôi ấy, còn nói với nhau này, để tao chống mắt lên tao xem thằng đấy làm được bao lâu, để tao chống mắt lên tao xem làm được cái gì. Xin thưa rằng làm được gì thì chưa biết, cái thằng làm có cái gì ấy không biết, nhưng cái thằng chống mắt thì không bao giờ có được cái gì hết. Tôi nói thế là cái người làm thành công hay không thì nó cũng còn tùy thuộc vào cách làm người ta, có sự nỗ lực người ta tôi chưa bàn, nhưng mà cái người mà chống mắt là xin thưa rằng chả được gì ngoài việc mỏi mắt. Nói không với người lười nhác vô trí. Hãy nhớ này, không ai trong số chúng ta công nhận mình là người lười, đúng không? Ít ai là người dân tộc trăm, toàn là người kinh không. Nhưng mà trên thực tế rất nhiều người lười nhác. Trong hội trường này cũng đang có. Trẻ con mà lười nó lộ ra ngay lập tức, người lớn sẽ mắng nó, sẽ cho nó giáo dục nó có thể bằng cán chổi lấp gà. Nhưng người lớn mà lười, đây này, người lớn chuẩn bị nhột này, người lớn sẽ ngụy trang rất giỏi, đúng không? Con mà đi học mà bị điểm thấp về á, rồi đi học phụ huynh ý, thì mỗi lần đi học phụ huynh về ấy, là nhà là như thể mà trận đấu thể thao ấy. Đúng không? Bố con là ầm ĩ trong nhà lên, mày học hành thế này à, chỉ mỗi việc ăn thì học thế này à. Nên là trẻ em ấy, mà lười nhác học kém nha, là phụ huynh biết ngay, đúng chưa? Nhưng tôi cho rằng trên đời này cái số phụ huynh lười còn nhiều hơn số trẻ em lười. Tôi khẳng định luôn. Sáng cà phê, chiều đi nhậu, toàn nói chuyện vô bổ. Đây ông bố trẻ thì ngồi bình phẩm về phụ nữ, ngồi chém về tình hình thời sự thế giới, xem thử lần này chính sách có gì mới không, nhưng kiểu quan trọng lắm, cái gì cũng biết. Sáng cà phê, chiều đi nhậu, tối xem tivi, nhưng về nói với con là tao đi làm suốt ngày vất vả lắm, cái này phải làm kia, vân vân, mày mỗi việc ăn thì học. Con mỗi việc ăn thì học, còn bố chỉ mỗi việc ăn, không có bé học. Đúng không? Đúng không? Nghe có vẻ nhột nhá, tí nữa về đừng ai đem đá không? Không phải đầu với cắt tóc này không có gì đỡ. Nhưng mà xin thưa rằng nhá, xin thưa là vậy đó. Hình như tôi còn 10 phút nữa phải không? Đúng không tổ chức? 30. Còn chỉ có 30, chỉ có 10 phút nữa thôi. Đấy, còn 12 phút nữa rồi, cảm ơn, còn 12 phút nữa, cảm ơn ạ. Tôi chia sẻ cách như thế này. Nhiều người lớn cho rằng trẻ em là thiếu kiến thức, nhưng thực ra người lớn thiếu kiến thức nhất. Và người lớn thì không ai kiểm soát mình mà, tự mình đề lịch cho mình, nên chúng ta gì hay tỏ ra bận rộn. Và khi chúng ta không đủ bận rộn, chúng ta sẽ bắt đầu kêu ca để ra vẻ người khác thấy mình bận rộn, chẳng qua là để nấp rằng mình đã rất lười, đúng không? Để trốn né ra rất lười thôi, kêu ca phản nặng thôi, và kêu ca nhiều quá thành thói quen, ngày nào cũng kêu nhưng thực ra chả làm gì cả. Lúc nào cũng kêu là khó khăn lắm, làm ăn không được, nọ kia, cứ làm gì đâu mà làm không được. Chia sẻ cách như vậy để thấy rằng gì, những cái người mà lười nhác vô trí này, tôi gọi đây là những loại tư duy độc hại. Nếu các anh chị chơi với người này có thể họ rất quý các anh chị, có thể họ rất là dễ thương, nhưng nếu các anh chị với họ kiểu gì các anh chị cũng lây nhiễm được họ. Tôi thật đấy, tôi từng rất là tâm đắc rồi, đi với ai mà có người đó, người khác một câu rằng là hãy nói cho tôi biết bạn của anh là ai, tôi sẽ nói cho anh biết anh là ai. Bạn là ai tùy thuộc vào những mối quan hệ xung quanh bạn. Nên nếu bạn có một quan hệ nào đó xã hội tương đối tốt, hãy cố gắng giữ và hãy thanh lọc những mối quan hệ xã hội kiểu này. Xin thưa rằng mối quan hệ xã hội tốt là không hề dễ kiếm, có đúng không? Không hề dễ kiếm, bởi vì ai người ta cũng bận việc của người ta. Còn cái loại mà kiểu một cà phê đi nhậu này, ra mà một hôm quen 10 ông, đúng không ạ? Ra hôm quen 10 ông, nhưng mà 10 ông này không dẫn bạn đi đâu cả. Bạn phải xem thử bạn đang chơi với ai, bạn đang chơi với ong hay đi ruồi, đúng không? Vì bạn đi theo ong thì bạn sẽ tìm được hoa, còn bạn đi theo ruồi thì thôi cái bạn. Quan trọng lắm đó, cái này quan trọng lắm. Hãy nhớ nhá, chúng ta có cảm thấy lo lắng khi con mình chơi với những đứa trẻ lười nhác,
hư hỏng không? Có. Nhưng mà đôi khi chúng ta chơi đầy vô đám lười nhác hư hỏng chúng ta không nhận ra. Có đúng thế không? Trẻ con mà hút thuốc lá uống rượu thì bị phê phán, vi phạm. Nhưng mà các ông bố ngồi nhau thuốc lá uống rượu uống đại sự không sao. Không phải như vậy. Hay phải tu dưỡng chứ. Tôi trong này tôi là tu dưỡng lắm. Tôi cả đời tôi không bao giờ biết đề đó là gì. Tôi không biết chơi bất kỳ một loại bài nào. Cả đời tôi chưa ghi vấn đề nào. Tôi chả mua vé số vì tôi không tin vào cái kiểu đó. Và kể cả Tết vừa rồi ông thế, cả Tết rồi tôi không uống một cái tí rượu giết nào, nó rượu mạnh thì nó có đâu. Tôi luôn rất là giữ gìn. Tu dưỡng lắm là tôi nhớ này nha. Dạy con thế nào mình làm được thế đấy. Tôi quan niệm như thế. Dạy con thế nào mình làm được thế. Nên là hóa ra tôi nhận ra rằng với những con mình hóa hơn mình. Đúng không? Nên là mình phải hiểu bản chất cái đó để thấy rằng là gì. Hãy tay tránh người này. Đừng giải trí vô bổ nữa. Các anh chị biết rằng hiện nay nhiều anh chị gì chìm ngập trong smartphone này. Kệ xem vào đó quá nhiều các short clip ấy. Họ luôn luôn tạo ra một cái hiệu ứng để các anh chị nghiện vào đó và xem xong cứ quệt xem cả ngày này, xem mê mải, xem đến đờ đẫn cả đầu óc. Nếu như các anh chị dành toàn bộ thời gian đó để đi nói chuyện về đó để hậu like thì tin chắc rằng nha, vừa đây đưa đức là không phải chuyện khó. Đúng không ạ? Hãy nhớ này, muốn có khách hàng thì chúng ta phải nói chuyện và chia sẻ liên tục, chứ không phải lâu lâu mới chia sẻ. Thành công nó đến từ việc chúng ta phải làm thường xuyên, chứ không đến từ việc lâu lâu mới làm. Đúng không? Ta hiểu bản chất đấy, làm thường xuyên. Nên chia sẻ như vậy để ta phải rất là cẩn trọng với những cái thứ xung quanh ta. Ở Jim Rohn, một bậc thầy về kinh doanh cũng như là bậc thầy phát triển tư duy, ông nói một câu mà tôi rất là tâm đắc. Ông nói này: đôi khi bạn có thể quên đi tên trộm đang rình rập nơi ngõ hẹp, nhưng đừng bao giờ quên đi những tên trộm có thể lẻn vào tâm trí mình. Những lời nói tiêu cực của người xung quanh, những người nói đầy thoái chí của người xung quanh, những lời bàn ra của người xung quanh sẽ không bao giờ giúp bạn thành công. Rất cảnh giác, rất cảnh giác. Rất nhiều người đang rất hào hứng với kinh doanh hiệu lai, nhưng chỉ sau một thời gian về Tết gặp người nọ kia xong, được nghe bàn ra mấy câu, bây giờ đến bắt đầu văng lại. Và nếu như các anh chị hỏi họ rằng là nếu bây giờ không làm hiệu lai thì làm việc gì để em giàu có được, tôi tin chắc rằng họ không trả lời. Đúng không? Tôi tin chắc rằng họ không trả lời được. Nên nếu các anh chị nghe những lời như vậy, các anh chị sẽ mãi mãi không bao giờ làm được gì hết. Cũng giống như thể có cái câu chuyện ngụ ngôn của Ấn Độ ấy, là một ông nông dân đang ngồi không chịu làm gì, thì một nhà thông thái đi qua, và nhà thông thái nói rằng là: này người nông dân, anh là nông dân, tại sao anh không trồng trọt đi, anh ngồi không thế này? Bảo tôi trồng gì bây giờ? Thế thì bảo trồng lúa đi. Bảo trồng lúa thì sợ trời nó nắng quá lúa chết đấy, đừng trồng lúa. Bảo trời nắng à? Thế trồng cây bông mưa nắng lắm, trồng bông thì nó sẽ có năng suất cao. Bảo trồng bông mà không được đâu, nó mưa thì bông lại chết. Trồng lúa thì sợ nắng, lúa chết. Trồng bông thì sợ bông nắng chết. Thì cuối cùng trồng cây gì? Không trồng cây gì hết, ngồi không. Và trong cuộc đời này có rất nhiều người hiện thân theo kiểu nông dân như vậy. Đúng không? Cái này không được, cái kia không được, cái gì không được. Thế trả lại cả đời thì không được cái gì à? Hãy nhớ này, không có cái gì là được cả. Mà nếu chúng ta muốn có cái gì là được, chúng ta phải làm cho nó từ không được trở nên được. Nếu như có cái gì là được và có gì là không được thì những người thông thái nhất sẽ tổng kết thành một danh sách luôn. Kính thưa đồng bào cả nước, năm nay là những người này được này làm đi, những này không được thì làm đi. Không có. Trong mọi việc nào cũng có người được người không. Chúng ta tạo ra cái sự được đó, chứ không phải là bản thân việc có được hay không. Hiểu bản chất như vậy để ta né tránh những cái người nó tiêu cực vô bổ. Và cuối cùng, trong hành trình với cái công việc kinh doanh Hồng Lai, tôi muốn các anh chị hãy hạnh phúc, yên tâm và cho đi. Điều này là quan trọng lắm này. Bởi vì nếu các anh chị không có một tâm lý thật là ổn, thật là hạnh phúc trên hành trình của mình, chúng ta sẽ không có cảm xúc. Và đi kinh doanh Hồng Lai mà cảm xúc kém nha, đừng có mong thành công. Hãy nhớ này, trong kinh doanh Hồng Lai tôi đã gặp những người thăng tiến nhanh cũng như gặp những người bế tắc. Thì tôi chợt nhận ra rằng họ không khác nhau ở năng lực. Hay là khác, Hồng Lai không bao giờ bế tắc cái năng lực cả. Đây cái năng lực rất bình thường, vẫn lên new team. Tôi khẳng định rằng có những new team nhá, nói về mời khách, nói về tư vấn, về bán hàng này không bằng giám sát viên, tin không? Vậy thì điều gì? Hãy nhớ nhá, bế tắc trong kinh doanh Hồng Lai phần lớn là bế tắc tư tưởng.
đúng không ạ? Phần lớn tức là do tư duy bế tắc trong đầu bạn, cấn cá gì đó trong đầu bạn có cái gì đó không yên, và cuối cùng bạn bị bế tắc, chứ không phải là bạn bế tắc về mặt năng lực đâu. Tức là năng lực bạn đi học bạn bán một sản phẩm đấy, cái công dụng của nó dễ cực kỳ, đúng không? Nói cái 5 câu 3 điều cũng dễ lắm, nhưng mà hầu như chúng ta đôi khi bế tắc là chúng ta bế tắc ở cái tư duy. Và nếu như bạn đang gặp vấn đề trong tư tưởng của chúng ta thì chúng ta đi mời ít người ăn lắm. Chúng ta ở đây các tác tin thử chiêm nghiệm mà xem này, các cái kinh doanh lâu chúng ta xem này, những cái người mà chúng ta mời được ấy, có khi chúng ta nói năng rất là kém, nói rất là củ chuối, tự nhiên vẫn ăn. Như thầy bảo trợ tôi tư vấn ngày đầu ấy, tư vấn lộn vòng, hồi chả biết tư vấn cái gì luôn. Thì ngày đó mới quân tim, đúng không ạ? Mà quân tim lại không có cái môi trường như bây giờ đâu. Quân tim thì tự mày mò đi học ấy, ra Hà Nội tôi làm cái lô học lớp nọ lớp kia, xong rồi mỗi thầy lại một kiểu ấy, nên tôi thấy tư vấn tôi đã thấy đầy chỗ nó không khớp rồi. Mà tôi hỏi tí nữa chắc là chết luôn đấy. Hôm đấy là tôi cũng nhân đạo lắm, hôm đấy thì có cái giải đua xe đạp ở dưới chỗ quảng trường Bác Hồ ấy, nên tôi chốt cho nhanh để tôi đi. Chưa mà tôi mà giải những mặt lúc nữa chắc chết luôn đấy. Đấy, nhưng mà cuối cùng tôi lại ra tôi trải nghiệm, vì không phải kỹ năng mà tôi nhận thấy cái năng lượng của anh ấy, cái sự hào hứng của anh ấy, và cái sự tin tưởng chắc chắn về cái hội này của anh ấy, nên là tôi bị cuốn vào cái đó tôi làm. Chứ nếu mà nói về kỹ năng mà tôi vặn thì chỉ tôi chết, đúng không? Rồi sau đã thế, những cái người mà tôi mời kinh doanh ấy, lúc đó tôi chưa hiểu lắm đâu ai đâu, nhưng tôi nói nó cũng ngô nghê lắm, nhưng mà người ta ra cũng rất là nhanh. Nhưng mà nếu người nhà bạn học bạn nói hay bao nhiêu đấy, nhưng trong lòng bạn nó không thoải mái, trong lòng bạn không năng lượng, thì xin thưa rằng nhá, bạn nói xong vẫn từ chối và bạn đau chán được. Nên trong cái quá trình hành trình kinh doanh online này á, chúng ta hạnh phúc, hãy yên tâm, hãy cho đi, đừng có tính thiệt hơn. Không ai thành công lớn vì những tiểu xảo nho nhỏ. Người ta chỉ có thành công lớn bằng chiến lược thôi. Hãy nhớ này, nếu bạn đã chọn sai đường thì bạn cố gắng bao nhiêu bạn không thành công được. Nếu như bạn là người đi sai đường thì việc của bạn là phải chọn lại, chứ không phải nỗ lực đi nhanh hơn. Công nhận chưa? Rồi, và nếu như bạn đang đi trên con đường mà bạn cảm thấy không ổn thì bạn phải xem xét lại. Bạn phải xem xét lại. Cái điều mà tôi nhận được lớn nhất trên hành trình kinh doanh online không phải là tiền bạc, mà chính là sự hạnh phúc bên trong con người. Tôi thay đổi và tôi cảm thấy hạnh phúc trên cái tự hào bản thân trên hành trình của mình. Và bây giờ nếu như kể cả có một việc khác kiếm được gấp đôi tiền so với kinh doanh online, tôi vẫn kỳ kinh doanh online. Tất nhiên các anh chị chưa có thu nhập cao, nhưng bảo đấy là ông chủ tịch rồi, ông thu nhập cao rồi thì ông nói thế, thì các anh chị nói sao cũng được, tôi không có ý kiến. Nhưng tôi biết không bao giờ chúng ta làm một việc không yêu thích mà chúng ta có thu nhập cao lâu dài đâu. Bởi vì khi bạn yêu thích thì bạn sẽ đi làm một cách rất là vô thức, rất là tự nhiên, và bạn sẽ không bao giờ cảm thấy mình phải làm. Nghề của tôi là thích chia sẻ và giúp cho ai đó để có thể tư duy. Ngày xưa khi tôi ở làm ngoại thương, tôi không biết gì đến kinh doanh online cả. Tôi vẫn có một chuyên đề gọi là chuyên đề đánh thức tiềm năng bản thân. Các bạn người thấy ảnh đấy không ạ? Vẫn có chuyên đề đó. Tôi luôn luôn chia sẻ các bạn trẻ rằng em phải thay đổi tư duy, đừng có đi con đường mòn nữa. Và tôi đã rất là nỗ lực giúp nhiều bạn trẻ. Khi đó tôi chưa có công cụ gì cả, tôi chưa có cơ hội online để giới thiệu, nhưng mà tôi giới thiệu cho mỗi người làm một ngành nghề gì đó theo cái cách nghĩ của tôi lúc đó. Nó cũng không phải là được tốt như bây giờ, nhưng tôi đã thích từ lúc đó, và không ai trả lương điều đó hết nhá. Ngày xưa trường ngoại thương có hẳn một cái phong trào là phong trào cà phê sáng thứ bảy với thầy Hữu. Sáng thứ bảy ấy, tôi có cái phòng làm việc và rất nhiều các bạn trẻ, vì trong tuần nó bận mà sáng thứ bảy các bạn hay lên đấy toàn cà phê tan, hòa tan ra uống thôi, nhưng mà để nghe tôi chia sẻ về kỹ năng, nghe tôi chia sẻ về cách thức phỏng vấn khi tuyển dụng. Họ nhờ tôi hướng dẫn cách trả lời khi mà đi ra ngoài đi làm. Có sinh viên đi làm 1-2 năm rồi vẫn quay trở lại gặp tôi để nhờ tư vấn xem thử là trong tình huống đấy ở công ty thế phải làm cái gì vân vân. Tôi đã thích cái việc này sẵn, mà không ai trả lương luôn, và tôi có thể mất tiền mua cà phê với bạn. Nhưng tôi như vậy, nên bây giờ khi tôi kinh doanh online này, tôi chẳng biết là khi nào mới làm việc, khi nào không. Mọi người các chủ tịch chắc thầy đấy đúng không ạ? Chúng ta chẳng biết là mình khi nào việc, khi nào không. Chúng ta cứ làm việc vậy thôi, và rất là tự nhiên như vậy. Thì đấy, tôi muốn các anh chị rằng trong cái hành trình của mình ấy, hãy sắp xếp mọi việc. Tôi chia sẻ thêm một chút này hơi ngoài này. Đôi khi thành công ở trong cơ hội online nó được quyết định hay được ảnh hưởng bởi rất nhiều vấn đề ngoài nghề. Nếu bạn chưa sắp xếp một cuộc sống ổn, nếu bạn chưa hạnh phúc, nếu bạn chưa có một cuộc sống mà ở đó bạn cảm thấy yên tâm, thì bạn cố gắng không giải quyết được.
không giải quyết được. Bạn phải sắp xếp một cái cuộc sống sao bạn mà thật là hài lòng đấy đã, rồi bắt đầu từ cái bước hài lòng đó bạn bắt đầu đi lên. Hay nói dễ hiểu hơn này, hãy giải quyết những bề còn vướng mắc đi. Việc gì giải quyết được giải quyết đi, việc gì bỏ thì bỏ đi, việc gì giữ thì giữ đi. Rồi sau đó chúng ta hãy bắt đầu gì ạ? Từng bước để xây dựng lên hành trình của mình. Để kết thúc cho bài giảng, bài chia sẻ ngày hôm nay. Bây giờ ngày nay tôi có một câu bài giảng là vì cái bệnh của giảng viên ngày xưa. Bài chia sẻ ngày hôm nay, ông bà vừa lườm tôi thấy rồi đấy nhá, thù này sẽ trả. Nói sai một chữ thì làm sao mà phải lườm. Nên là thù này sẽ trả sau nhá. Rồi, có một câu chia sẻ với anh chị thế này. Người xưa có một câu ấy: nhất niên chi kế tại ư xuân, nhất nhật chi kế tại ư dần, nhất sinh chi kế tại ư cần. Có nghĩa là gì? Cái này ngoại ngữ ra dịch cho nhanh này. Một năm hãy bắt đầu ở mùa xuân. Đây không phải là mùa ăn chơi, đừng bao giờ là mùa ăn chơi, nó phải là cái mùa lên kế hoạch. Một ngày phải bắt đầu từ giờ dần 5 giờ sáng ấy. Một ngày hãy bắt đầu từ giờ dần, một năm hãy bắt đầu ngay từ mùa xuân, một ngày hãy bắt đầu ngay từ giờ dần. Và cả một đời của chúng ta đừng bao giờ quên hai chữ chuyên cần. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị cá nhân nhé. Xin cảm ơn ban tổ chức đã cho tôi cơ hội chia sẻ. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Và xin trân trọng cảm ơn những lời chia sẻ rất là